Xin chào các bạn. Bây giờ tôi sẽ chia sẻ các bạn 18 phương pháp cho chốt sale của chúng ta đã có khách hàng tiềm năng rồi. Vấn đề bây giờ chúng ta phải gọi điện để cho chốt sale hoặc chúng ta nhắn tin cho sale, nhưng tôi khuyến khích các anh chị gọi điện để chốt sale. Phương pháp thứ nhất là sử dụng feedback của khách hàng để chốt sale. Có nghĩa là chúng ta dùng hình ảnh feedback của khách hàng. Trong quá trình chat với khách hàng, chúng ta gửi những feedback khách hàng dùng tốt sản phẩm để tạo được cái niềm tin để chốt khách hàng. Đây là phương pháp vô cùng hiệu quả. Bạn hãy để ý những chương trình, những cái chạy quảng cáo ở trên Facebook thường xuyên người ta up những cái feedback của khách hàng ở trên lượt bình luận để thu hút được nhiều khách hàng nhiều hơn. Cái thứ hai đó chính là giả vờ coi như mua hàng trong quá trình chúng ta chat hoặc chúng ta nói chuyện khách hàng. Chúng ta có thể nói câu: chị ơi, thứ ba em gửi hàng cho chị nhé, thứ hai em gửi hàng cho chị nhé. Có nghĩa đây là gì? Mình ngầm hiểu là họ mua hàng. Phương pháp thứ ba đó là thêm giá trị vào mua bán. Có nghĩa là gì ạ? Ví dụ như mình bán mỹ phẩm, mình chia sẻ bộ sản phẩm của em là 2 triệu, bộ sản phẩm của em ví dụ như bộ sản phẩm trị mụn của mình là 1 triệu. Chị ạ, bây giờ điều trị cái liệu trình ở ngoài spa bây giờ điều trị trị mụn bây giờ mất khoảng 5-6 triệu, nhưng mà mua cái bộ này có 1 triệu, nhưng mà sao? Cái giá trị nó tương xứng với như thế để cho khách hàng cảm thấy rẻ hơn, người ta mua. Và tiếp theo đó chính là hỏi han cái công việc của khách hàng để liên quan sản phẩm. Ví dụ như kiểu là người phụ nữ làm công chức, làm công việc bộ phận kinh doanh thường xuyên tiếp xúc khách hàng. Chị ạ, chị phải dùng cái ví dụ bạn đang bán mỹ phẩm, chị nên dùng sản phẩm mỹ phẩm này để giúp chị làm sao làm đẹp hơn hay là tự tin hơn. Khi mà chúng ta nói câu chuyện đấy thì làm sao chúng ta sẽ làm cho khách hàng cảm thấy yên tâm hơn, họ cảm thấy yên tâm hơn, và thứ hai là họ có động lực họ mua hàng hơn. Điều thứ năm đó là tìm cái điểm chung của chúng ta với khách hàng. Chung ở đây là gì ạ? Ở đây chung có thể là cùng quê, tính cách, nghề nghiệp, sở thích. Để khi nói chuyện với khách hàng thì chúng ta sẽ đến chúng ta có tập trung thì tạo ra cái niềm tin, tạo ra sự gần gũi hơn khách hàng, gần gũi khi mua hàng. Điều thứ 6, chiến lược thứ 6 đó chiến lược chúng ta dùng người thứ ba để chốt sale. Trong trình chúng ta chốt hiệu quả chúng ta chị có gì tí nữa em sẽ những cái câu hỏi của chị hoặc những vấn đề của chị em thấy thì em sẽ chuyển cho chị chị là trưởng bộ phận kinh doanh sẽ hỗ trợ chị. Tại vì nếu mình nói mình cảm thấy tự tin hoặc mình chốt gần sảy, mình sẽ nhờ người khác chốt cho mình. Chiến lược thứ 7, hỏi đồng thuận lại và tiếp thị lại. Hỏi đồng thuận lại và tiếp thị lại như nào đây? Mình sẽ hỏi là mục tiêu của người ta dùng sản phẩm là gì? Mục tiêu của chị dùng sản phẩm là gì? Mục tiêu chị muốn là gì? Mục tiêu chị muốn là gì? Muốn là gì? Đấy. Mình phải hỏi người ta mục tiêu muốn là gì. Và khi mà từ hỏi cái mục tiêu muốn là gì rồi ấy, thì câu chuyện thứ ba là mình sẽ nói là cái sản phẩm của em nó giúp chị như này này. Bạn hiểu không ạ? Chiến lược thứ 8 đó chính là gì ạ? Điều quan trọng nhất trong cuộc đời là gì? Ở đây bạn hãy tận dụng những sự kiện gia đình họ. Ví dụ như là bạn bán mỹ phẩm, bạn bán quần áo thời trang, chương trình gia đình người ta là kỷ niệm 1 năm ngày cưới, đúng không? 5 năm ngày cưới, thì chúng ta phải tận dụng cái chương trình sự kiện đấy. Chúng ta biết cho tận dụng chương trình sự kiện đấy là cậu chuẩn bị sinh nhật bạn, chuẩn bị sinh nhật vợ anh, rồi anh có thể bạn hãy chuẩn bị một món quà tặng vợ bạn đi. Mình tư vấn bán mỹ phẩm, đúng không ạ? Dùng những sự kiện quan trọng cuộc đời họ để mình bán sản phẩm. Chiến lược thứ 9, đừng để cho khách hàng cảm thấy công. Trong quá trình chúng ta nói chuyện, hãy luôn luôn nói chuyện theo kiểu tâm sự. Khi nào chốt thì nó nói cao trào. Và chúng ta hiểu rồi, khi mà khách hàng cảm xúc cao thì lý trí thấp. Lúc đó chúng ta có nhiều cơ hội mua hàng hơn. Nghĩa tìm ra điểm chung của khách hàng, và tìm ra từ huyệt của khách hàng mua hàng. Tìm ra mục tiêu của khách hàng mua hàng. Đừng làm cho khách hàng cảm thấy rằng từ huyệt khách hàng mua hàng. Đừng làm cho khách hàng cảm thấy là chúng ta vô vập họ quá, không tốt bạn. Chiến lược thứ 9. Chiến lược thứ 10 đó là giới hạn, khuyến mại có giới hạn. Giá sản phẩm của em 350.000, nhưng mà chỉ có 5 người may mắn nhất được khuyến mại này, giảm 100.000 còn 250.000. Bây giờ có 3 bạn rồi, chỉ còn 1 bạn thôi. Nhưng trong ngày hôm nay sẽ kết thúc để cho khách hàng quyết định hành động này.
đúng không ạ? Tiếp theo đó chính là lặp đi lặp lại mục tiêu của khách hàng, mục tiêu của sản phẩm. Ví dụ như bán mỹ phẩm, sản phẩm này giúp collagen, giúp chị set kít trông, giúp chị làm trắng. Nghĩa là mình phải nói liên tục để sao mình nói để sao cấy vào não khách hàng cái từ khóa. Cấy vào não khách hàng cái từ khóa để sao cấy vào não khách hàng cái từ khóa để thúc đẩy khách hàng mua hàng hơn. Chiến lược thứ 12 đó chính là sử dụng lý do mua và cam kết khách hàng và sắp tăng giá. Kia mình bảo sản phẩm của em cái này giá là 1 triệu, nhưng mà chị ạ, công ty em thấy thông báo là bắt đầu từ tuần sau ấy, là giá sản phẩm sẽ tăng lên 20%, sẽ thành 1,2 triệu, để cho khách hàng tạo sự kích thích để mua hàng hơn. Chiến lược tiếp theo là sự khan hiếm. Hiện giờ chỉ còn 2 bộ duy nhất thôi anh ạ. Bạn đến mua quần áo bạn sẽ thấy một điểm chung đó chị ạ. Cửa hàng quần áo chỉ bày ra khoảng mỗi một mẫu, chỉ bày một size, và họ luôn nói bạn là chỉ còn một mẫu duy nhất. Sau khi bạn mua xong cái áo rồi thì ngay tự nhân viên sẽ vào trong kia, sẽ vào trong kho là lấy thêm một mẫu nữa. Chiến lược khan hiếm. Và tiếp theo chiến lược cam kết. Cam kết đây là gì? Người ta về chiến lược cam kết là sự bảo hành, hỗ trợ. Ví dụ bạn thấy rằng tại sao bạn mua ở điện thoại ở Thế Giới Động giá đắt hơn thị trường, nhưng bạn mua ở đấy bạn sẽ được giảm giá, bạn sẽ được khuyến mại, bạn được cam kết khi mua hàng như thế nào, đúng không ạ? Đấy là chiến lược. Đấy. Chiến lược thứ 13 đó dùng từ huyệt khách hàng. Biết từ huyệt. Từ huyệt đây là cái chết. Khẳng định bản thân. 4 từ huyệt khách hàng. Khẳng định bản thân, tiền, tình yêu. Đây là 4 từ huyền, đúng không ạ? Bạn sẽ thấy rằng là bạn để ý rằng là cái lần mà anh Trần Lập bị ung thư ấy, khắp các sản phẩm trên người ta dùng hình ảnh viral, nó dùng hình ảnh đó và người ta chạy quảng cáo và tư vấn sản phẩm uống để ngăn ngừa ung thư. Cái chết, đánh vào cái chết. Khẳng định bản thân. Bạn để ý rằng tại sao người ta mua iPhone ạ? Khi người ta đến mua hàng, người ta nhìn khách hàng là chị mà dùng sản phẩm này ok lắm, chị mua sản phẩm tuyệt vời lắm. Người giàu mua sản phẩm, đúng không ạ? Tiền, đúng không ạ? Mua sản phẩm phải được giảm giá nhiều hơn, được khuyến mại nhiều hơn. Tình yêu, sản phẩm này là hỗ trợ cho con cái, hỗ trợ sản phẩm này hỗ trợ cho con, cho bố mẹ, cho chồng. Người phụ nữ sẵn sàng đầu tư tiền để mua, đúng không ạ? Chiến lược thứ 14 là dùng hiệu ứng chim mồi. Những câu chuyện thành công của khách hàng, những câu chuyện thành công, những câu chuyện dùng sản phẩm tốt, tạo sự tin tưởng. Chiến lược thứ 15 đó là tạo hiệu ứng đám đông. Bạn để ý rằng là trong một chương trình hội thảo rất nhiều người mua hàng và bạn sẽ kích thích mua hàng. Là giống một chương trình livestream ấy. Khi mà bạn livestream rất nhiều người đặt mua hàng thì rất nhiều người sẽ cảm thấy tin tưởng và họ có hiệu ứng, họ mua theo. Đây là hiệu ứng đám đông. Chiến lược thứ 16 đó chính là tạo ra kích thích khi mua hàng. Kích thích mua hàng cho khách hàng, kích thích cảm xúc hàng, có nghĩa là mình nhập vai vào cái đóng vai cái này là đóng vai khách hàng, am hiểu khách hàng. Am hiểu khách hàng. Am hiểu khách hàng có nghĩa là gì? Ngày hôm nay mình hiểu khách hàng của mình, họ có nhu cầu gì. Mình trước khi bán hàng mình hãy đặt mình vào địa vị của họ. Mình đặt câu hỏi rằng họ mua sản phẩm của mình vì lý do gì, từ huyệt của họ là cái gì. Mình sẽ hiểu họ hơn, mình nói chuyện có sự đồng cảm hơn, tin tưởng hơn, lúc đó mình chốt sale nó dễ dàng hơn. Chiến lược thứ 17 đó chính là mua combo. Mua combo gì ạ? Mua nhiều được giảm giá, đúng không ạ? Mua nhiều giảm giá. Chiến lược thứ 18 là sale hộp, giảm giá ngay lập tức cho khách hàng, ngay lập tức khi mua hàng, giảm giá ngay lập tức cho khách hàng mua hàng. Đây là 18 chiến lược. Bạn hãy áp dụng 18 chiến lược này vào sản phẩm của bạn. Bạn hãy thiết kế, áp dụng những chiến lược, gạch từng chiến lược. Có những chiến lược rất phù hợp và những chiến lược rất không phù hợp, nhưng tôi khẳng định rằng ở đây trên 10 chiến lược sẽ phù hợp với sản phẩm của bạn. Chào các bạn, hẹn các bạn trong những bài học tiếp theo.